Bởi mất chưa tìm mấy trời. Cõi miền rướng bánh há cửu sáng lục ốc nhà đun cháy, sạp tài lục ốc nhà hụt chế, đã mùi khía chun đón lục ốc nhà đun cháy. Chà thà tớ lục ốc nhà hụt chế bàn miền pro sạc bạp nà nô ai lời dương tám đán rương lâm ớt tên ọc nỉa. Lục ốc nhà hụt chế à kẹn dụ crom hốn krương sấm nòng đỏ thúng khăn nông sọc mải. Nơi rô xíu thơ ngày tị đập rằm bì khai mỹ ní cho nằm bì bọn một phây mùi ní bán xâm đành à rằm sọc đáy châm phúc công hốc mũi bộ bịch nếch rộ bó ốc nhà đùm cháy thơi bạt bóng dạng thủng nụ. Bóng hốc chọp cho mũi rụp thót chê tràn sân lắc cho mũi ốc nhà đùm cháy lục ốc nhà hụt chí bán bóng hành à rằm sọc đáy đôi chân này thả. Bây dưỡng miền bà nhà há miền mất bật xa dụ bó cư chì mất bật sống cho ruộng sọc đáy nơi cầm hốc môi bộ bịch nếnh bát bóng dạng thùng. Ní cứ chia bọt bị sót chỉ vật cừu sáng xâm rạp dương tiền ọc nề. Sống chun bố ở bốn ban chụp nâng rừng lò ló nơi thằng ngày kháng mốc, nâng miếng sọc hiệp ló, bọt bị sót chỉ vần. Cua bên chép phòng đà thả, lục ọc nhà đuông cháy trơ ban xâm đạch bị bồn xe nà phạc đầy sai chúng. Tú, crap thoại bóng cúng, snao sống pre mùa hạc sắn. Nấy bà rì trên nơi chạc Campuchia, bánh chóp cô rung nghe ổng nhà nơi thằng ngày tị đập rằm bí khai mỹ nế cho nằm bí bọn một phây muối con lòng tấn nỉ. Rồi ổng bí miền rương ráo, lông ổng nhà chất thó vầy phẹ rìa bảo bận đánh sân cùng. Chà ni cư chia xa mùi khlia bí xâm nạ lục ổng nhà hụt chế, phá nhớ tớ cắn lục ổng nhà đuông cháy, bần tòa bí miền rương ráo, bẹ bọn cho mùi nông bánh hà cửu xà. Hơi lục ổng nhà đuông cháy tù rôn nơi cà ri cún. Hơi có bỏ chôm nâng cả đọ nghĩa chỉ ổng nhà phòng đài. Đôi lục ổng nhà hụt chía, bàn và đàm thá. Ní chìa bọt bị sót chì vật cửu xá, xâm rạp dương tiếng ọc nề. Hơi có đăng ổng bì mật bất rư có mật khánh khái khăn nông kế đài miền bánh hà này phòng đài. Chà tạo bóng bồn dùl dân nạ đáy, xôm chôl bánh chanh mà tại mà nạ mùi. Tẹ tốn nâng bồn mê ní đáy có xôm anh chọp ta trâm nỉ. Xôm chạy subscribe nâng rụp cân đắng nằm bày từ tuôn bàn bồn mê thmây thmây chìa bàn tỏ tiền. Xôm o cún, xôm cô rụp lìa.